Welcome to Lady Ring Channel. Sống ở một nơi mà mình rất khó khăn để hòa nhập là một ác mộng thật sự đấy các bạn. Vậy thì cái nơi nào mới là phù hợp? Chào các bạn, hiện tại mình đang sinh sống và làm việc tại Canada. Như cái video giới thiệu của mình sẽ chia sẻ về những kinh nghiệm thực tế và bài học của bản thân về con đường học tập và làm việc của mình. Cái vấn đề đầu tiên mà mình phải giải quyết liên quan đến du học với các bạn là where? Mình muốn học ở đâu? Cái video của mình không phải là để persuade hay là để dụ dỗ các bạn phải đến học ở Canada hay là một cái quốc gia cụ thể nào hết, mà mục đích của mình đó là muốn chia sẻ cái quá trình mà mình đã trải qua và cuối cùng là cái phương thức mà mình đã dùng để mà đánh giá những cái lựa chọn, lọc ra những cái quốc gia mà mình có thể đến và cuối cùng là lựa chọn một nơi mà phù hợp nhất cho mình. Và mình tin rằng bạn cũng có thể dùng cái phương thức này để mà đánh giá cái tình hình thực tế của bản thân và sẽ đưa ra sự lựa chọn phù hợp nhất. Phương thức tiếp cận của mình đối với mọi vấn đề luôn, không chỉ là vấn đề mà liên quan đến việc du học nào đâu các bạn. Mình gọi đó là breakdown. Gọi là sao nhỉ? Là mổ xẻ đó. Mổ xẻ cái vấn đề thật chi tiết nhất mình có thể, as details as possible. Khi mà mình đã yên tâm là mình nhìn vào cái vấn đề ở mức độ nhỏ nhất có thể rồi á, nên mình hiểu vấn đề ở mức độ chi tiết nhất có thể rồi á, thì khi đó mình sẽ bắt đầu việc research hay là analyze hay là tìm kiếm, phân tích, đánh giá và đưa ra cái quyết định. Lúc này thì bạn đang nghĩ là mình đang làm những cái chuyện mà nó gọi là gì, overkill, nó quan trọng quá vấn đề. Có thể mình có hơi một chút overkill, nhưng mà cái phương châm của mình là vậy nè. Theo như người Mỹ hay là người Canada thì họ hay nói là better safe than sorry, là vẫn an toàn là trên hết á, còn hơn là mình phải cảm thấy hối hận sau này. Think about this. Bạn đang quyết định một việc mà cái khả năng nó sẽ thay đổi cuộc đời bạn forever là rất cao. Nếu mà bạn lựa chọn một nơi để đi học nè, trải qua 2 năm hoặc là 4 năm tùy trường hợp, xong rồi boom, bạn không thể tìm được việc làm hay là bạn không có cách nào để ở lại và làm việc, thì đến lúc đó thì sẽ như thế nào? Mình nghĩ nếu mà bạn đang coi cái video này á, tức là cái dự định của bạn đó là đang muốn tìm kiếm cái your own path to the dream, to the future, ở cái nơi mà bạn muốn đến. Nếu mà bạn chỉ muốn học xong ok mình về lại Việt Nam để sống và làm việc á, thì có lẽ nó sẽ dễ dàng hơn. Bạn có thể vào Google hay là tìm kiếm những cái nơi du học, tìm kiếm làm một vài cái research xong rồi chọn một nơi đến. Hoặc là bạn cũng có thể nghĩ về nè, bạn còn trẻ nè, có thời gian nè, cùng lắm thì nếu mà mình không thích cái nơi mà mình đã đến để học á, thì mình có thể quay về Việt Nam, làm lại từ đầu, đi học tiếp một nơi khác. Cái vấn đề là thế này nè bạn, cái chi phí một năm trung bình nha, trong trường hợp của mình ở Canada chẳng hạn, học phí á, chi phí một năm học phí là khoảng 30.000 đô. Mình đang nói đến trung bình ha. Có những thành phố nó có thể lên đến gấp đôi, có thể hoặc là thấp hơn một chút. Hoặc là cái đó là gì? Chi phí sinh hoạt nè, cũng khoảng 20.000 đô. Again, một số thành phố có thể lên đến gấp đôi hoặc là sẽ ít hơn một tí. Thì khoảng một năm ha, bạn phải tốn chi phí ít nhất là 50.000. Mình muốn nhấn mạnh ở đây là ít nhất ha. Nên bạn có thể còn trẻ, bạn có thể tiếp tục làm lại từ đầu hay là học lại ở một nơi khác. Nhưng mà bạn đơn giản là bạn không thể refund cái 50.000 mà bạn đã bỏ ra đâu. Mình còn chưa đi vào chi tiết là mình không có tiền. Thực sự mình ra trường mà đâu có tiền gì đâu, chỉ là một đứa sinh viên mới ra trường thôi, chuẩn bị đi du học. Nên cái 50.000 đó nó là toàn bộ đến từ ba mẹ mình, đến từ mồ hôi, đến từ công sức của ba mẹ mình. Cho nên mình thật sự đã tìm hiểu rất kỹ. Đó là lý do đó mà mình tìm hiểu rất kỹ cái nơi mà mình muốn đến, để mà mình muốn chắc ăn là mình sẽ không có, again it's better safe than sorry, là mình sẽ không hối hận về sau. Vậy thì hãy cùng mình đi vào cái chi tiết về cách thức mà mình đã chọn nhé. Mình gọi đây là phương thức H&V do mình tự sáng chế đó. H có nghĩa là horizontal,
H là horizontal and V nghĩa là vertical, nghĩa là chiều ngang và chiều dọc các bạn. Horizontal mean mình đã break down. Đầu tiên đó là quốc gia nè, là cái nơi mình muốn đến ha. Sau khi mình đã chọn được một quốc gia rồi thì mình sẽ suy nghĩ đến nhỏ hơn, tỉnh bang hoặc là tiểu bang tùy theo quốc gia ha. Có một số nơi thì họ gọi là vùng chẳng hạn. Rồi đến thành phố, mình muốn sống ở thành phố nào ở cái tỉnh mà mình đã chọn. Rồi cuối cùng đó là news. No, just kidding. Mình chỉ đùa thôi. Cái này không phải là tin tức đâu, mà là ý mình ở đây là North, East, West hay là South. Có nghĩa là mình muốn ở cái khu vực nào của cái thành phố á bạn. Vậy thì chiều sâu sẽ là gì? Mình có list ra những cái category. Đầu tiên á là rất là đơn giản và straightforward. Cái điều mà bạn nghĩ đến đầu tiên đó là money. Trước tiên mình phải nói đến living cost. Mình nghĩ cái này nó không cần phải bàn nữa hết. Đó là cái top chi phí lớn nhất của mình. Cho nên mình cần phải xem xét cái chi phí này trước hết. Khi mà nói đến cái living cost thì mình nghĩ bạn cũng đã biết rồi, đó là nhà ở nè, chi phí đi lại nè, bảo hiểm sức khỏe, bảo hiểm xe cộ, nhà ở này nọ, rồi đồ ăn chẳng hạn. Yes, mình chi tiết đến mức độ đó các bạn ở trong research của mình. Cái đến mình nghĩ bạn cũng đã đoán ra được rồi, đó là học phí ha, tuition. Cái chi phí này á, thì nó sẽ chịu chi phối bởi cái chương trình học của mình, hoặc là cái ngành học. Một số ngành nó sẽ mắc hơn những cái ngành khác, hoặc là cái chương trình như là cao đẳng hay là đại học thì nó cũng sẽ chênh lệch. Và ở mỗi quốc gia nó cũng sẽ chênh lệch. Bởi vậy mình đang tìm hiểu về cái nơi đó, cái quốc gia đó, để mình tìm được cái best deal á. Tiếp theo trong cái danh sách của mình á, mình gọi nó là quality. Đó là chất lượng. Đó là bởi vì mình không thể nào mà đo lường hay là dùng một cái công cụ nào đo lường cụ thể như là bao nhiêu lít hay là dài bao nhiêu mét được, mà chủ yếu là bởi cái ý kiến nè và cảm nhận của mỗi người nữa. Vậy thì cái quality này nó gồm những gì? Đầu tiên mình có nó là people. Có thể bạn thấy cái này nó hơi thừa ha, toàn bộ cái quality này bạn thấy nó hơi thừa. Nhưng mà mình là một đứa đã sống ở Canada được gần 10 năm rồi, 9 năm, gần một thập kỷ rồi. Mình thấy những cái điều này nó cực kỳ quan trọng luôn bạn. Đương nhiên mà trong trường hợp của bạn ở thời điểm này á, bạn đang tìm hiểu một nơi để đi du học thì bạn thấy là money nó là hợp lý nhất ha. Nhưng mà nếu mà bạn muốn xây dựng một cuộc sống ở cái nơi này, bạn muốn thật sự sống ở đây á, thì đối với mình những cái điều này nó cực kỳ quan trọng. Một trong những điều mà mình rất tự hào khi mình nói là mình đang sống ở Canada á, đó chính là cái con người ở Canada. Mình thực sự cảm nhận được cái sự chào đón ở nơi này, và quan trọng á, là cái sự mà mình gọi là gì, được giúp đỡ. Và mình thấy nó cực kỳ quan trọng khi mà bạn có thể bạn chỉ muốn bạn du học xong bạn quay trở về thì đương nhiên cái gì đơn giản nhất là money, bạn tìm hiểu về cái chi phí. Nhưng mà nếu mà bạn thực sự muốn sống ở đây thì bạn nên tìm hiểu xa hơn một chút, cái nơi đó có thực sự phù hợp để bạn sinh sống hay không. Cái đến mình có cho cái quality đó là life. Đối với mình nha, mình là một đứa mà mình không thích ồn ào hay tấp nập hay là quá nhiều cái sự distraction. Thì Canada lại là một nơi rất là phù hợp và mình muốn đến thực sự. Mình nghĩ bạn cũng nên suy nghĩ thật kỹ về điều này á. Cái life ở đây mình muốn nói đến đó là ví dụ như là hệ thống y tế nè, hệ thống an sinh và phúc lợi xã hội nè, mức sống nữa. Có thể cái quốc gia đó nó perfect, bạn rất muốn đến đó, nhưng mà mình không đủ để cái mức sống đó mình không có theo kịp á. Cái kế đến mà mình cũng rất là quan trọng, mình nghĩ đó là thuế nè. Mình nghĩ là mình sẽ phải làm một video riêng về cái chủ đề life in Canada hay là ở bất kỳ một quốc gia nào, bởi vì có rất nhiều điều mà mình muốn chia sẻ ở đây. Và cái tiếp theo của cái quality mà mình muốn nói đến đó là opportunities. Cái cơ hội ở đây mình muốn nói đến đó các bạn, nó không chỉ đơn giản là cái cơ hội việc làm mà bạn có thể thấy mỗi ngày ở trên tin tức là chỉ số cơ hội việc làm ở đây như thế nào, mà là cái cơ hội việc làm cho một du học sinh đó bạn.
khi mà mình đến một cái quốc gia, nhất là những nước phương Tây hay là Mỹ, Canada chẳng hạn, thì chúng mình á, được xem là thiểu số ở nơi mà mình đến đó bạn. Bởi vì là khác màu da nè, khác màu mắt nè, khác ngôn ngữ mẹ đẻ nè. Mình thực sự là cái group thiểu số ở đây á. Vậy thì khi mà bạn tìm hiểu cái nơi mà bạn muốn đến á, thì cái cơ hội việc làm á, bạn nên xem xét ở cái khía cạnh làm của một cái nhóm thiểu số. Tại sao mình lại nói như vậy á? Để mình đưa ra một ví dụ ha, mình biết có một số quốc gia, mình sẽ không nói ra là nó là quốc gia nào đâu, nhưng mà ở cái quốc gia đó đó mình có người thân và bạn bè sinh sống á, thì bạn có biết là bạn không thể làm chủ một cái business mà mình phải thuê một cái người bản xứ để làm chủ cái business của mình. Vậy tưởng tượng như bạn đi học ra, mình muốn mở cái doanh nghiệp hay cái gì đó, nhưng mà ở cái người ta không cho phép mình phải thuê một cái người bản xứ để làm chủ, trong khi mình vẫn điều hành cái doanh nghiệp của mình. Thế nên mình mới nói cái quality này nó rất là quan trọng nếu mà bạn muốn tìm kiếm một cái lối đi riêng của mình. Nếu bạn không chỉ đơn giản là đến học tập ở đây đâu, mà bạn muốn đến để mà sinh sống á, thì những cái này bạn nên tìm hiểu kỹ trước khi mà mình đến á. Tiếp theo trong cái quality mà mình muốn nói đến đó là cái culture, cái văn hóa. Văn hóa là mình đang nói gom chung á, có rất nhiều thứ ở đây. Ví dụ như là đồ ăn chẳng hạn, food, đồ mặc chẳng hạn. Lời khuyên chân thành của mình đó bạn nên bỏ thời gian nhiều một chút để tìm hiểu về văn hóa, cả trước và sau khi bạn đến cái quốc gia đó luôn. Đặc biệt là nếu mà bạn muốn thật sự là đặt nền móng ở cái nơi đó. Mình cũng sẽ có nhiều cái video về cái chủ đề này, và mình nghĩ là trong những cái video sắp tới của mình á, thỉnh thoảng mình cũng sẽ chạm đến cái chủ đề này, bởi vì mình thấy nó rất là quan trọng, nhưng mà hầu hết bọn mình á đều hay bỏ qua cái này, gọi là sao ta, underestimated it. Yeah. Tiếp theo trong cái category của mình á, mình muốn nói đến đó là relationship. Thì tại sao mình lại nói đến cái điều này? Điều mình muốn nói ở đây á, đó là nếu mà bạn có là người thân nè, hay là bạn bè ở nước ngoài á, thì bạn nên suy nghĩ liên hệ, thì cái điều kia là bản năng tự nhiên bạn sẽ liên hệ với họ và tìm hiểu á. Nhưng mà bạn nên thận trọng khi mà muốn làm cái điều đó. Bạn nên thận trọng suy nghĩ xem bạn có muốn bước theo cái con đường của họ đi. Mình muốn nhấn mạnh rằng bạn có muốn bước theo hay là đi theo cái bước chân của họ. Đương nhiên rồi bạn, khi mà mình đến một cái nơi hoàn toàn xa lạ, mà nếu mà mình có một cái người nào đó mà không cần phải là người thân mà những người quen thôi, bạn bè hay là hàng xóm chẳng hạn, ở một nơi xa lạ để mà giúp đỡ mình á, cái điều đó nó thật sự rất là tốt. Bạn sẽ cảm thấy rất là nhẹ lòng á. Nhưng có thể thật sự trong lúc đang nói này mình muốn đổi cái chủ đề này ghê. Mình nên gọi nó là persuasive, có nghĩa là dụ dỗ á. Vấn đề là vậy nè bạn, ngay cả khi cái gia đình bạn hay ba mẹ, bố mẹ chẳng hạn ở Việt Nam á, họ cũng sẽ thấy yên tâm hơn khi mà bạn đến ở một cái nơi nào đó mà mình có người thân để mà xin hỏi giúp đỡ chẳng hạn. Thì nên tất cả những cái sự thuận tiện đó đó, cái thuận tiện mà mình gọi là bề nổi, nó sẽ persuade bạn, nó sẽ dụ dỗ bạn chọn cái nơi mà bạn có người thân hoặc là có bạn bè sinh sống. Nhưng mà again, nó chỉ là cái bề nổi thôi. Cái điều thật sự quan trọng ở đây á, nó là cái your own path, đó là cái lối đi của bạn. Chỉ có bạn mới đang bước đi con đường của bạn. Và hãy suy nghĩ về điều đó. Bạn thực sự muốn điều gì? Cái điều gì thật sự phù hợp với bạn? Cái quốc gia đó có thể nó rất là phù hợp, rất là perfect cho bạn của bạn. Nhưng mà cho bạn thì sao? Cho lối đi của bạn thì sao? Nên cái này nó cũng khá là quan trọng, nên mình để nó ở đây để bạn tìm hiểu ha. Và cuối cùng á, mình có cái cuối cùng của mình ở đây, mình gọi nó là personal. mình phải thú tội một chút vậy nè. Nếu như mà mình làm cái video này mà vào năm ngoái chẳng hạn, chắc chắn mình sẽ không có cái phần này ở đây, mình sẽ không có cái personal ở đây. Nhưng mà vào năm nay á, nếu mà bạn cho mình nha, nếu bạn cho mình tiền luôn, mình không cần phải bỏ ra một đồng nào mà bạn còn cho mình tiền để mà mình sang du học ở Mỹ á, thì cái câu trả lời của mình vẫn là no, thank you. Xin lỗi các bạn, mình đang sống ở Canada và hiện tại á, Canada mình yêu quý á,
không có phải là huge fan, không có phải là thần tượng của một nước Mỹ mà rất là nhiều người yêu quý. Mình nghĩ bạn cũng hiểu cái personal ở đây là gì á. Đơn giản là mình không muốn, I don't want to go there, no matter how good that country is. Mình thực sự không muốn đến Mỹ dù nó có tốt đẹp, nó có tươi đẹp đến mức nào. Bởi vì những cái điều mà yeah. Anyway, nó là chính trị rồi, xin lỗi các bạn, mình hơi off chủ đề một chút xíu. Nhưng mà mình muốn nói ở đây là cái personal feeling, cái cảm giác đó nó cũng rất là quan trọng để mà mình quyết định ha. Vậy thì thực tế mình đã chọn Canada như thế nào? Rất đơn giản các bạn. Đầu tiên á, cái bước đầu tiên mình làm đó là Google. Không, đương nhiên là mình đã có cái dựa trên những cái category mà mình có ở đây ha, từng bước break down ra country, province, states, city, north, east, west, and then each category, và những cái category này á. Sau đó việc đầu tiên mình làm là Google. Ok, mình sẽ tìm trên Google và đơn giản thôi, mình hỏi Google là ok, top 10 countries to study abroad. Google sẽ cho mình cái top 10 quốc gia để mà mình lựa chọn. Mình thì mình không có ChatGPT ở cái thời điểm đó. Nhưng mà các bạn thì bạn có thể dùng ChatGPT nào và nó sẽ detail cho các bạn hơn nữa. Thì đầu tiên là mình hỏi Google. Sau đó thì mình làm cái checklist. Thì dựa trên 10 cái quốc gia mà nó đưa cho mình á, mình sẽ checklist xong rồi mình vào từng cái website của từng cái chính phủ á, the government website, để mà mình tìm kiếm thông tin. Xong rồi mình dùng phương thức loại trừ. Mình loại ra ok, cái quốc gia này nó mắc quá mình không thể tới, thì mình sẽ loại nó ra khỏi cái list quốc gia này. Ok, phù hợp hơn. Mình đi xuống tới cái quality. Ok, quốc gia này có vẻ hơi thiên về hướng của Make America Great Again của Donald Trump. Ok, nó không thể nằm trong cái list của mình. Ví dụ như vậy á. Thế này nè bạn, cái vertical này á, cái list, cái vertical category này của mình á, nó đã in order rồi. Nếu mà bạn follow á, thì bạn không cần phải làm nhiều research đâu. Vì đó, ví dụ ha, ví dụ như bạn có một list cái nước này mà bạn thích cái nước này quá, cái là nó perfect, nó cái là cái đời sống nó tốt quá, nhưng mà nó quá đắt đỏ, cái chi phí học phí mình nó không phù hợp với túi tiền của mình đó bạn, nên mình cũng không còn sự lựa chọn nào khác, mình phải loại nó ra khỏi danh sách thôi. Bạn thấy cái point của mình khi mà mình làm cái order này á, thì nó sẽ giúp các bạn narrow down, giảm cái list của mình xuống và lựa chọn phù hợp nhất. Sau khi mà mình chọn xong được cái quốc gia rồi á, thì mình sẽ bước tiếp sang tới cái province. Trong trường hợp của mình, tại vì Canada họ là cái tỉnh bang á, mình sẽ bước sang cái tỉnh nào. Mình cũng làm tương tự như vậy, đi theo từng bước: money, quality, opportunity, etc. Khi mà mình đã chọn được tỉnh thì mình mới bước xuống thành phố. Tương tự như vậy các bạn, mình có một và cuối cùng á, sau khi mình làm xong tất cả thì cái thành phố mà mình ở hiện tại nó là Edmonton, Alberta, in Canada, ở hướng North, by the way, ở hướng Bắc. Đây là một nơi mà nó cực kỳ lạnh và không hề có nhiều distraction. Mình nghĩ mình sẽ làm cái video riêng á, về thành phố mình. Bạn nên ở thành phố lớn hay thành phố nhỏ và lý do tại sao. Không phải trong trường hợp của bạn, mà là trong trường hợp của mình á, tại sao mình không ở những thành phố lớn và lý do. Edmonton đó các bạn, đây là một nơi mà mình rất tự hào được là một phần của nó, và cũng rất tự hào mang một phần của Việt Nam hòa nhập vào nơi này. Đây là đây là một cái Tết rất Việt Nam của mình, và mình xem cái nơi này như là cái ngôi nhà thứ hai của mình thật sự. Vậy nè bạn, mình hiểu là cái con đường này á, nó không hề dễ dàng, chẳng có cái lối đi riêng nào là dễ dàng hết á.
Thế nhưng mà mình thật sự hy vọng là qua việc chia sẻ những cái khó khăn và những trải nghiệm của mình, đương nhiên thì mọi người sẽ có mỗi cái khó khăn riêng, mỗi cái ai trong cuộc sống này đâu ai giống nhau. Nhưng mà ít nhất á, nếu mà bạn phải trải qua cái trường hợp tương tự như mình á, thì ít nhất là bạn sẽ không phải đi trên cái lối quá khó khăn. Cái đó thật sự là cái hy vọng của mình khi mà mình làm cái kênh YouTube này á. Nó sẽ giúp bạn phần nào dễ dàng hơn trên lối đi của bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều.